600. Gì bố cười. Em ơi. Yêu gì? thuê ván trượt lên trượt này. Anh phải thuê lên một người nữa. Thuê ván trượt lên một trượt cát cho lên đấy là làm gì? Mấy người.
Lên đây này, lên đây với bình ga này. Nhắm mắt lại. Nhắm mắt lại, nhắm mắt lại. Ra đây, nhắm mắt lại, con cứ nhắm mắt lại. Cúi giỏi lắm, lên nào. Cún kìa. Bảo ấy ra chơi kia, chơi với cún kìa. Ông xuống đâu, buổi tối là biển nó rút lên, rút nước lên, rút thủy chiều ấy, rút ra đấy. Đấy. Rồi ướt hết rồi, xong thằng kia ướt hết rồi.
biển Nhật Lệ nhá. Như nè. Chào xuống nào. Con xuống biển đấy. Đây, xuống đây, đứng đây ạ. Thâm người đáy luôn. Đây đáy đi. Này, cười nào. Rồi. Anh giấu ơi. Người ta phải cái gì ăn gì thấy ngon, thấy gì đẹp, người thấy yêu đời. Cái kiểu mà ăn nuốt và không ngon xong rồi để thấy cái gì cũng bình thường, không bao giờ được đời là phải đẹp. Có tiền thì đi chơi nhưng cảm thấy khi mà tự mình kiếm được tiền xong rồi tự mình đi chơi nhưng cảm thấy mọi thứ nó đẹp, nó như mênh mông giá trị. Chưa hả? Đi bác ạ.